Kính thưa quý bạn đạo, một trong những di sản quý báu mà Đức Thầy Lương Sĩ Hằng Vĩ Kiên đã để lại cho vô vi chúng ta là hơn 1.000 bài thơ mà Đức Thầy đã bắt đầu viết từ những năm 1958 cho đến năm 2009. Chúng ta với nhiệm vụ gìn giữ để không bị mai một theo thời gian và trách nhiệm truyền tải để bạn đạo có thể đọc và nghe được tất cả những bài thơ của Đức Thầy, chúng tôi thành tâm đọc và phát hành trên mạng YouTube qua kênh Vô Vi Online. Thương mời quý bạn đạo lắng nghe và cùng đọc chung. Cùng đọc thơ Đức Thầy. Cùng đọc thơ Đức Thầy. Bài thơ Công Quả. Nhà in công quả giúp đời, siêu nhân hỗ trợ mở lời nhủ khuyên, khuyên người tại thế giao duyên, trong vòng trật tự tự liên kết tình, tình thương ban rải cảm minh, cha yêu muôn loại giúp mình tiến thăng, hồn vui cảm thức nhiều tầng, tâm linh cởi mở góp phần dựng xây, chân tâm hành đạo vui say, ngày ngày điêu luyện ngày ngày thức tâm, sách kia ghi chép chẳng lầm, phân ra chân lý chỉ tầm đường đi, mọi người đồng thức dự thi, trong không mà có tùy nghi tiến hành, chẳng còn cướp giật tranh giành, giới thanh cứu độ em anh hợp hòa, cùng chung đóng góp một nhà, góp công góp của nhẫn hòa chung vui, nằm trong nguyên lý rèn trui, thương yêu tha thứ tạo mùi đạo tâm, người người tự đến truy tầm, con đường giải thoát chẳng lầm chẳng sai, chẳng còn ôm ấp mỉa mai, sửa sai tu tiến chung ngày dựng xây, càn khôn vũ trụ là thầy, dạy cho hiểu đạo vui vầy cảm nhau, hành trình tiến hóa muôn màu, trong cơ quy nhất kết tàu về quê, thực tâm tự hướng trở về quê xưa nguồn cội giải mê cõi trần, thực hành tại thế góp phần, in thành quyển sách góp thành tình thương, tóm thâu thần thánh gieo gương, giúp người tại thế tự lường mà đi, tâm linh khai triển hợp thì, bình tâm học hỏi tâm thì đạt an, thương yêu huynh đệ luận bàn, giải màn ô trược khai màn thanh cao, cảm minh thiên địa nhiệm màu, tình ta tình họ tình giao đời đời, gắn liền tâm thức chẳng rời, thứ tha tha thứ mở lời nhủ khuyên, thực hành điêu luyện triền miên, tự do đoàn kết cảm miền siêu sinh, thiên đàng địa ngục chân tình, nhân gian du ký thành hình khai tâm, giúp người tự giác tránh lầm, sửa tâm sửa tính tự tầm đường đi, trong vòng thanh tịnh uy nghi, tự tu tự tiến hợp thời cảm giao. Kính bái Lương Sĩ Hằng, Arrowhead, ngày 12 tháng 5
năm 1984. Bài thơ Chuyện đời. Chuyện đời học hỏi triền miên, đụng vô minh cảm nối liền cảm giao. Tu thời mới rõ nhiệm màu, thứ tha tha thứ trước sau dung hòa. Học rồi thấy cảnh bao la, thấy tâm động loạn, thấy ta như người. Bề trên sáng suốt chỉ cười, các con động loạn, người người khổ đau. Thực hành mới rõ trước sau, mất rồi lại được nhiệm màu khai minh. Trong không mà có chân tình, ngũ hành tạm bợ do mình tạo ra. Pháp tu có sẵn trong nhà, không tu bỏ chạy lại hòa được ai. Tu đâu có phải học tài, sửa mình tiến hóa tiến hoài không ngưng. Nơi nào cũng có đặng đừng, lấy không làm đích tự vùng đứng lên. Tình thương gắn giữ cho bền, tiền tài là tạm tạo nền đấu tranh. Loài người nguyên bổn thực hành, nay đây mai đó tu hành sửa tâm. Giúp người phải tự giúp thầm, chuyện ta đạt được chuyển tầm trở ban. Tâm ta thanh tịnh đạt an, dù cho bão tố vẫn bàn thực thi. Trăm đường xa cách một ly, hướng về nguồn cội ta thì an khương. Nợ trần vai trả có đường, đổi đời xảo trá tự lường gạt tâm. Biết mình sửa tiếng uyên thâm, tu cho thành đạo chẳng lầm chẳng sai. Cha trời mới thật là tài, dạy cho hiểu đạo dồi mài đạt thông. Chị em vui họp tham tòng, nay đà tan rã chơn lòng vẫn thông. Luật trời quy định hóa công, chửi người tự chửi cơ còng vẫn mang. Ý trời thanh nhẹ vẫn bàn, tình thương đạo đức là đàn con đi. Lời vàng ý ngọc xét suy, nhớ ghi tâm đạo ta thì đạt thông. Chẳng ai vượt khỏi hóa công, ngũ hành ngày nắm lòng vòng sửa sai. Các con chấp nhận mới tài, bề trên ban chép ngày ngày tâm con. Nụ cười khai mở lòng son, hướng về nội thức chẳng còn si mê. Tu hành sáng suốt chán chê, trở về thanh cảnh muôn bề an vui. Quan âm thị kính nếm mùi, gieo oan giáng họa rèn trui tiếng lần. Trù trì thể xác nghiệp thân, chịu đánh chịu khảo giữ phần thanh cao. Cha trời bố hóa nhiệm màu, ban ân thanh đạo trước sau dung hòa. Ngài đà lưu lại gần xa, giúp cho sinh chúng tự hòa tiến lên. Lắm khi ghen ghét khóc rên, ngài phân đời đạo đạt nền do ta. Bền lòng vững chí đạt hòa, sống trong sáng suốt cảm hòa nơi nơi. Tình thương ban rải do trời, cùng chung nhịp thở mở lời chửi nhau. Nhân sinh thực tập đối đầu,
đụng rồi hóa giải, màu màu tự khai. Duyên lành gánh nặng hai vai, chân tâm thức giác chờ ngày đạt vinh. Đạo đời thành bại do mình, minh tâm kiến tánh, tâm linh hiếu hòa. Duyên trời duyên Phật chẳng xa, tâm ta sáng suốt, ta hòa đến nơi. Thế gian lắm lý lắm lời, mưu mô lường gạt lập đời khổ đau. Cảnh đời kẻ trước người sau, chung quy cũng phải đối đầu thiên cơ. Lương Sĩ Hằng, Montreal, ngày 8 tháng 10 năm 1981. Bài thơ Nhâm Tuất 1982. Một năm được lớn một năm già, thiên địa chuyển xoay tự bước qua. Chó sủa liên hồi ma quỷ khóc, thuyền đưa nhân vị chuyển phân hòa. Phân hòa các giới thật thà, cùng chung đàm đạo cùng hòa dựng xây. Vượt qua lý thuyết gió mây, tiềm tàng thực chất chuyển xoay thế tình. Đạo đời rõ lẽ đệ huynh, thương tình cốt nhục luận tình trời ban. Thật tâm tái xét tái bàn, cứu mình cứu họ mở màn chung vui. Chiến tranh điêu luyện rèn trui, giúp hồn tiến hóa tạo vui cảnh đời. Thức tâm tự sửa hợp thời, người hiền tái lập cuộc đời an vui. Người tu phân rõ đạo mùi, cộng đồng trời Phật an vui đời đời. Hồn đâu có chết nhất thời, hồi sinh vô tận đến nơi an toàn. Luận đi xét lại mới an, vô cùng sáng suốt phân bàn nội tâm. Thế gian tạo cảnh khóc thầm, lầm đường lạc lối duyên tầm nợ duyên. Cộng đồng sáng suốt chẳng riêng, xuyên qua đời đạo nối liền thức tâm. Cảnh đời bàn bạc siêu âm, tiến về thanh cảnh dương âm hợp hòa. Chung lo sản xuất tương hòa, tình thương vô tận thật thà cảm giao. Trong không lại có sắc màu, trong sắc lại có đối đầu giải minh. Thực hành mới rõ mới tin, trong đời có đạo có mình giải vây. Càn khôn vũ trụ là thầy, dạy cho biết được việc này việc kia. Chuyện đời ô trượt thúng nia, đựng rồi lại đựng khó về đến nơi. Tham lam động loạn nơi nơi, quên trời quên đất quên nơi an toàn. Tình thương chuyển hóa sáng ban, tâm đời tâm đạo tâm an tự hành. Nằm trong định luật hóa sanh, cảm thông sáng suốt mới hành đến nơi. Sống trong quy luật của trời, bản thân tứ đại tự rời giải mê. Bình tâm sớm trở lộn về, quê xưa chốn cũ muôn bề an vui.
trời ban tình đạo rèn trui, nhớ thương thương nhớ thức mùi đạo tâm. Quân bình mới rõ dương âm, hòa đồng tôn giáo chớ lầm ngoại lai. Minh tâm kiến tánh rõ tài, hai vai gánh nặng dở hay do mình. Học thanh học trược mới minh, trong người đã có sẵn tình yêu thương. Thực hành tạo cảnh lập gương, dìu cho nhân loại rõ đường tự đi. Lời vàng tiếng ngọc khắc ghi, tình ban chân pháp ta thì đạt thông. Thực hành một dạ một lòng, sửa mình tiến hóa thiên tòng đến nơi. Làm sao bỏ cảnh cha trời, nơi nào cũng phải tự rời tiến lên. Thanh bình lập sẵn đạo nền, từ đời qua đạo chẳng quên chân tình. Tâm minh thực hiện đẹp xinh, quy y chân pháp rõ tình trời ban. Ra vô hít thở mới an, công bằng ban rải lập đàn cảm minh. Xác thân tạo cảnh địa linh, người đông lại rõ chính mình tạo sai. Sửa mình tiến hóa hoài hoài, tạo thanh giải trược lập đài minh tâm. Điển thông chuyển điển gieo thầm, tâm tâm tương ứng chẳng lầm chẳng sai. Tự do khai triển hằng ngày, nay đây mai đó chẳng rầy chẳng la. Bình tâm mến cảm thật thà, vượt qua động loạn mới là tinh vi. Tình thương ban rải hợp thì, muôn người như một tự ghi hợp hòa. Chẳng còn luận xét gần xa, trong ta sẵn có tự hòa đến nơi. Hồn thời tinh tiến nơi nơi, do trời khai triển, do trời dựng xây. Chẳng còn cái cảnh tớ thầy, đồng tu đồng tiếng vui vầy cảm giao. Kính bái Lương Sĩ Hằng, Manila, năm 1982. Bài thơ Chúc mừng tân niên. Năm nay mùng một tốt ngày, chúc cho thiên hạ vui vầy cảm giao. Chúc cho từ thấp đến cao, chúc cho thức tỉnh trở vào nội tâm. Chúc cho rõ lý siêu âm, chúc cho tự thức tự tầm đến nơi. Chúc cho hiểu lý cha trời, chúc cho quy tụ tự rời tham sân. Chúc cho sáng suốt góp phần, chúc cho minh giác mở tầng cảm giao. Chúc cho tự xét trước sau, chúc cho các giới mau mau hợp hòa. Chúc cho giao cảm thật thà, chúc cho bản tánh tự hòa hư không. Chúc cho sáng suốt lập công, chúc cho hòa cảm khai tầng trược ô. Chúc cho thực hiện nam mô, chúc cho sớm thức hư vô đại đồng. Chúc cho giải tỏa lòng vòng, chúc cho tự quán khai thông đạo đời. Chúc
cho hồn vía tự rời, chúc cho tự xét cảnh đời học thêm, chúc cho vui vẻ tạo nhiều, chúc cho khai triển học thêm điều lành, chúc cho tụ thức tự sanh, chúc cho tự dũng đạt thành chân như, chúc cho vui vẻ người người, chúc cho hồn vía đạt nơi an toàn, chúc cho xây dựng thế gian, chúc cho thiên hạ tự bàn tự đi, chúc cho dẹp bỏ sân si, chúc cho biết rõ mình thì mới nên, chúc cho đạt thấu bề trên, chúc cho rõ cảnh rõ nền hóa sanh, chúc cho vạn sự đắc thành, chúc cho cố gắng giải sanh giải hòa, chúc cho yêu nước yêu nhà, chúc cho yêu cả ông cha trên trời, chúc cho hòa hợp với đời, chúc cho cảm mến mở lời cảm giao, chúc cho thực hiện thâm sâu, chúc cho tiến hóa nhiệm màu ban khai, chúc cho chấp nhận dồi mài, chúc cho thức tỉnh có ngày đạt vinh, chúc cho thực hiện chân tình, chúc cho sáng suốt tự minh lấy lòng, chúc cho rõ luật hóa công, chúc cho thức giác tréo trồng tiêu tan, chúc cho giữ lấy tâm an, chúc cho quy luật pháp tràng giải mê, chúc cho giải tỏa bối bê, chúc cho lập hạnh trở về hư không, chúc cho tự thức một vòng, chúc cho quên cảnh lòng vòng si mê, chúc cho thích hợp muôn bề, chúc cho bền vững hương quê cõi trời, chúc cho bớt lý luận lời, chúc cho thanh tịnh lập đời an khương, chúc cho sáng tạo gieo gương, chúc cho người phải tự lường tự đi, chúc cho bình thản hợp thì, chúc cho muôn đạo thích nghi cảm hòa, chúc cho học nhẫn học hòa, chúc cho lĩnh hội chan hòa tình thương, chúc cho học pháp noi gương, chúc cho học dũng mở đường tự đi, chúc cho tâm thức chép ghi, chúc cho thực hiện tâm thì mới an, chúc cho sớm tạo huy hoàng, chúc cho khai triển muôn vàng đổi trao, chúc cho rõ lý nhiệm màu, chúc cho minh giác đuôi đầu hợp khuynh, chúc cho thấu đáo nhân tình, chúc cho quán xét tự mình khai thông, chúc cho biết cảnh tạm tòng, chúc cho tự mở những vòng luân xa, chúc cho ý thức chung hòa, chúc cho tự thức tự hòa đến nơi, chúc cho chẳng chấp cảnh đời, chúc cho quy hội cảm lời hư không, chúc cho rõ lý hóa công, chúc cho thương kẻ tréo trồng u mê, chúc cho góp sức tương kề, chúc cho sớm đạt
muôn bề yên vui. Chúc cho sớm hưởng đạo mùi, chúc cho vui vẻ an vui đời đời. Chúc cho bám sát cha trời, chúc cho thức tỉnh mở lời nhủ khuyên. Kính bái Lương Sĩ Hằng, Manila, ngày 25 tháng 1 năm 1982. Bài thơ Lễ Giáng Sinh. Giáng sinh thức giác con lành, thức tâm dọn cỏ hưởng thanh của trời. Phán ban nguyên lý chân lời, chúng sanh tiến hóa giữ đời thực chân. Tâm hồn tiến hóa không sờn, quy về nguồn cội nhớ ơn cha lành. Giáng trần học hỏi thực hành, đạt thanh giải trượt chẳng đành giết nhau. Dù cho tại thế nhiều màu, quy về một cội trước sau dung hòa. Đuôi đầu chẳng có cách xa, tâm thân dìu dắt ta hòa tiến lên. Lý trời sáng chói vững bền, tạo nền tu tiến chẳng quên lý trời. Hồn thời siêu diệu thảnh thơi, từ đời qua đạo đời đời yên vui. Tự mình điêu luyện rèn trui, mỗi ngày mỗi tiếng hưởng mùi đạo tâm. Tiếng chuông nội thức mở tầng, duyên âm đồng hội sưu tầm lý chơn. Cha trời ban rải không sờn, độ con tiến hóa rõ ơn cha lành. Chờ ngày thức giác đạt thành, sanh sanh hóa hóa tự hành đến nơi. Sống trong quy luật của trời, đạo đời chung cảnh mở lời cảm giao. Bầu trời trật tự trăng sao, đêm khuya thanh vắng đón chào điển thanh. Đêm đêm tưởng Chúa thực hành, đổi trao thanh điển vượt ranh tâm trần. Thành tâm đóng góp một phần, Chúa ban tâm thức vượt tầng đảo điên. Thực hành mới rõ thiện duyên, tiền căn thanh nhẹ nối liền cảm giao. Tự tin tự tiến trở vào, nội tâm thanh tịnh rõ cao thấp tầng. Biết hồn mới thật con cưng, Chúa Cha chiếu cố đón mừng các con. Một lòng một dạ nỉ non, trở về nguồn cội chẳng còn si mê. Tình thương cao đẹp muôn bề, dựng xây xây dựng hướng về nội tâm. Tránh sai hướng ngoại tạo lầm, giữ phần thanh tịnh minh tầm Chúa ban. Chúa Đà thực hiện mở màn, phá mê phá chấp khai đàn tự đi. Rộng đường khai triển hợp thì, càng đi càng tiến càng ghi nhớ hoài. Vía hồn tương hội mới tài, chẳng còn giam hãm ngày ngày lo âu. Trở về mới rõ chiều sâu, đâu đâu cũng có nhiệm màu ban khai. Tiếng trong nghịch thuận tiếng hoài, hai vai gánh chịu chờ ngày đạt thông. Kiên trì thực hiện chữ không,
từ đời qua đạo tréo trồng làm chi, giúp người lâm nạn một khi trí tâm ổn định hợp thì tiến thân, rõ mình chẳng có khó khăn. Thương yêu tự tiến cơ tầng cảm giao, khai thông kẻ trước người sau, đâu đâu cũng tiếng hợp màu hóa sanh. Khuyên người tự luyện thực hành, tử sanh sanh tử tranh giành làm chi, tạo thêm động loạn nghĩ suy, ngày đêm bất ổn phải thi hoài hoài. Tánh ngu tự hại tự đầy, chẳng minh chúa thượng tự dày vò tâm. Quay quần bản tánh trượt danh, chẳng thương nhân loại chỉ tầm khổ đau. Luân hồi nghiệp quả trước sau, tự ôm lấy khổ đuôi đầu bất minh. Lầm trong cái cảnh duyên tình, tâm linh xóa bỏ vùi mình tối tâm. Chúa thương chúa bảo tự tầm, con đường giải thoát chẳng lầm chẳng sai. Như ngài gánh vác hai vai, giúp đời khai đạo tiến hoài không ngưng. Cảnh đời trượt chiếm vô chừng, giữ mình thanh tịnh tâm đừng loạn tâm. Giáng trần quy hội nguyên âm, thức tâm phân giải tránh lầm tránh sai. Thế gian ghi chép giảng hoài, khuyên người tại thế an bài tự đi. Chúa Đà thể hiện thực thi, dạy cho hiểu đạo ta thì phải theo. Tham lam mới thấy mình nghèo, theo tiền bỏ chúa tự gieo khổ nàn. Kính bái Lương Sĩ Hằng. Paris, ngày 24 tháng 12 năm 1981.